do you think that thing is? Khi nào anh stream xong FF16? Chắc là trong hôm nay, trong buổi hôm nay. There's something about it. Đến mãi giờ cũng đến ngày phải end thôi. Cũng lâu lâu rồi mới có cảm giác chuẩn bị kết thúc một chuyến hành trình. Mãi từ hồi chơi Endwalker. Từ đó đến giờ cũng finish khá nhiều game, nhưng mà mãi đến game này mới cho cảm giác là đúng là một chuyến hành trình thật. Mấy game khác thì thường là end quá nhanh, hoặc là đoạn cuối nó kiểu hơi bị dragging. Như Elden Ring ấy, chơi càng về cuối càng muốn nó end sớm. You alright? Hello bạn mèo nhé. Something troubling you? No more than usual. It's just... Eda's baby will be coming soon and I wanted to make something for it. I'm sure she'd like that. Back in the north, families would always make gifts when a bairn was on the way. Yeah, let the little tykes know they were welcome in their new homes like. So, what's the problem? Well, the problem is that Eda's due any day now. And I don't know if I'll be ready in time. Eda là cái em mang chửa mà mình cứu được ở bên Ash. Gap giờ có vẻ quan tâm đến em ấy. You know, there just might be. Chuẩn bị sinh bất cứ lúc nào. What exactly are we making? A good luck charm. But not just any good luck charm. Not just any. No. One made from the feather of a silver chocobo. There's naught luckier in all the realm, or so we used to say back home anyway. Thing is, they're hard to come by. Had Otto and Karen check with their suppliers, but nothing.
try and track one down myself, only... Only the big day is fast approaching. And that's all you need, a feather. That or the bird whose horse it's attached to, aye. I was gonna start by asking around with traveling traders plying the northern borders. Well, there's no shortage of those passing through Martha's. I think I might make that my first port of call. I'll let you know if I find anything. You're a good friend, Clive. I won't forget this. Let's hope one of the merchants here has what Gav needs. Excuse me. I'm looking for something. Oh, well, then I'm your man. A silver chocobo feather. Oh, or maybe not. Though you're not the first to mention the bird around here. There was a man stopped by the rest not long ago claiming he was attacked by a silver chocobo near some gutted hovel not far from Eastpool. Most took him for a braggart and a liar, but who knows? Perhaps there was some truth to his tale. We'll see. Thank you. Just because the heavens have gone to wreck and ruin, it don't mean we have to. How do, traveller? You've the look of a man who could do with a new whetstone. Or perhaps a bawdy etching of the Vicerine. Maybe another time. I'm looking for a silver chocobo feather. If that's the case, rumours are all you're likely to find. No one has seen a silver chocobo for years. Word is they were all hunted for their feathers. Some northern nonsense about bringing good luck. Didn't bring them much, nor their bows. If any are still out there, I reckon they'll be doing their damnedest not to be discovered. You're probably right. Thank you anyway. Thôi thì GOTY trong lòng người hâm mộ là GOTY quý giá nhất đấy. Chỉ có GOTY trong lòng fan phong trào thôi. Không có GOTY trong lòng fan gạo cội. I'll build a barricade so sturdy, even a bandicoot. Look, Daddy. Shining so brightly. Isn't it pretty? Yeah. Pretty blooming sinister. Còn đứa nào nữa? We've got a few rooms going spare now. You want a bed for the night? You speak to Martha. Núp ở đâu vậy trời? Looking for shelter, are you? It doesn't still hurt, does it? Can I help you with something?
You wouldn't happen to sell silver chocobo feathers, would you? I deal in fruit, not fancies. But if it's fancies you're after, I suggest you try Rhiannon's ride. Was a silver chocobo seen there? Oh, yes. If you believe the ravings of a madman. It wouldn't be the first time. A silver chocobo sighted in the hills near Rhiannon's Ride. It sounds almost too good to be true. But since I'm already here... FF17 có khi phải đến 2030, 2029, 2030 mới có mà chơi nhỉ. Không biết lúc đấy mọi người còn ca bài ca gạo cội nữa không? Lúc đấy thì mấy ông già fan gạo cội chắc cũng U50 hết mẹ rồi. Tracks. They're not left by bandits for a change. Ồ, chạy quá rồi. More tracks. And these look fresh. A chocobo was here. And recently. Perhaps it still is. Bảy remake là 2019 không? 2024 là Rebirth. Cách 5 năm. Thế thì phần cuối cùng cũng phải tầm 2027, 2028. I don't hear anything. Well, I'll be damned. It's all right. I'm not going to hurt you. Just borrowing a feather for my friend. Ủa, lấy một cái lông gà chocobo bạc để làm một cái bùa may mắn. Sao không lấy từ lông con gà của mình luôn rồi? Let's get this back together before they change their minds. Con Ambrosia cũng là chocobo bạc mà. Đây chắc sẽ là đứa trẻ em. Still, I appreciate it. Đây chắc sẽ là đứa trẻ em bearer hiếm hoi sinh ra mà được chào đón, thay vì là bị ruồng bỏ. Clive, you're back. How'd you get on? Any luck? Any luck, you say? Crystals crack. Is this what I think it is? Where in the hell did you find it? It's a long story. Right there on the road to Eastpool. Who'd have thought it? Everything up there's been abandoned for years.
The empty cabin made for the perfect shelter. Though I fear my presence may have forced the poor creatures to look elsewhere. Don't blame yourself, Clive. The Blight's right on Eastpool's doorstep. They'd have had to move on before long, even if you hadn't have turned up. They'll find a new home. Trust me. After all, that's what us endangered animals do. Anyway, what matters is, you managed to nick us one of their quills before they could run off. And now all that's left is to fix it to the carving. I didn't know you could carve. Reckon there's a lot you don't know about me. Like the fact I'm as good with a whittling knife as I am with a sword. And that bone Ember gave me's a dream to work with. What did you say it was from again? An Avis? But it weren't your Avis, Sid. I slew one of my own at last. So all those long nights in the pit finally bore fruit. I'm proud of you, Ember. Don't speak too soon. I ain't done my trial yet. There we go. What do you think? I think if you ever hang up your scouting cap, you'll be able to make an honest living. Now will I? I should go and see if Ed is awake. Give it my best. You can give it to yourself. Come on. You be careful up there. If you happen to snag your breeches on anything, be sure to bring them back to me. I'll get them patched up right away. Me lords. How are you feeling? Well, thank you. Is something wrong? Wrong? No, nothing like that. What it is... Go on, please. Thằng Gap cưới luôn em này cho rồi. It's beautiful. Did you make it? We did. Aye. It's from all of us here at the Hideaway. Your new family, like. It's a good luck charm. We may come up north when a band's on the way. I mean a baby. To let him know that they're part of the family too. Oh, I hope you like it. I don't know what to say. I thank you, my lords, for everything. If there's anything you need, just let us know. I will. Clive, fancy a swift off? I'm thirsty. I could be convinced. Don't you think you've had enough? No, we're celebrating. I'm gonna be a father. I think Edda might have something to say about that. Tao chưa gì đã tự Tao chưa gì đã tự nhận mình là father rồi. Light in these dark times. Bắt cua trong lỗ à? Wasn't long after me 10th name day. My mum told us she was with child again. I was over the fucking moon. I was looking forward to having a little one to lord it over. What with me being the runt of the litter. Thought I'd finally have a chance to prove to the world that I could be a big brother.
Imperials came the day she went into labour. Had myself a baby sister. And then I didn't. My whole family gone in a blink, while I hid in the cellar like the spineless little arsehole I was. Great brother I turned out to be. I'll never be a leader. And I'll never be a hero. I'm just a daft little dog who comes running when his master calls. I'll never be like you, or Sid, or Jill, or even Torgal. Have you finished? Maybe. Do you know why you're our best scout? Because you don't need anyone to hold your hand. Without your resourcefulness, your courage, your determination, I don't know where we'd be. Maybe hanging off a cliff like, That was only the once. Exactly. You learned from it. And here you are after Founder knows how many missions, stronger for everyone. And let's not forget Rosalith. Who was it who freed me from the dungeon? Who was it who ran to Jill's rescue? That would be me. Because you're our brother, Gav. My brother. Your brother. Which means that when the time comes, I get your room. And your sword. Thằng Cáp tính cách hay phết. Không chê gì, mỗi tội chê design quần áo. Hơi fail. I may have had one too many. you may have had 10 too many. I said I was thirsty. Better get back to work anyway. After I walk this off. Clive? What is it? Thanks for, you know. I know. One of these days. One of these days, I swear, it's gonna be me who drinks you under the table. If by under the table you mean retching on my boots half the night, I reckon one of those days was yesterday. Ha ha, you think you're so funny. But just wait till we crack open the bottle I left in your chambers. That stuff's strong enough to burn the horns off a behemoth. Sounds like I'll be needing some new boots. Do you think they'll come back? Còn nhiệm vụ với Joshua là xong, chắc là xong nhiệm vụ phụ này. This is it then, brother.
May mà để hai cái nhiệm vụ này đến tối mới chơi. Hồi chiều ngồi chơi mà bọn nhà bên cạnh hát karaoke có chịu vãi. Không nghe nổi nhân vật nói gì luôn. You're wrong. Mặc dù đã đeo tai nghe. Of course. Joshua, what's wrong? And don't say nothing. It's not nothing. I've received word from Cyril. The Undying have found Father's will, or something akin to it. His will? How and where? In the crypt beneath Rosalith Castle. After Kupka was kind enough to drive out the Imperials, the Undying took the opportunity to recover what relics of the duchy yet remained. And in the process of doing so, they found a letter from Father. I'm surprised anything survived down there. Cyril asked that I join him in Tabor at my convenience. I have been meaning to go, but would you join me? Tìm thấy bức thư của cha mình để lại. Of course. I want to know what's in that letter as much as you do. Very well. I am ready to leave when you are. Your Grace, my lord, I trust your journey was not overly onerous. Cyril, you found a letter from Father? Yes, I have it here. If you would do us the honor, my lord. Lời gửi cho ai đây? I know that I have asked much of you in this coming war. I see no other way to rescue our futures for our duchy and our family. Yet even should have succeeded in the subdue the savage and winning back Drake's breath, the threat of the blight still loom, and only with all Rosaria striving as one might we at last overcome it. I've made a plan to see her through, but such are the obstacles that are standing in our way. Shall likely to fall to you to come to continue our work. That no may have the strength, courage, and the will to do so. It shall a duchious inheritance, and so I offer you another that you might be reminded of the love, the faith. Gửi cho cả hai anh em. Đại khái là sau trận chiến thì ông này đã sẵn sàng để shall be a just inheritance. It shall likely fall to you to continue my work. An inheritance. Ông này đã có dự định nhường ngôi. Duke penned this missive shortly before his passing. The day before we left for Phoenix Gate. What are these plans he spoke of? Bức thư được viết ngay trước cái đêm đấy. Your father entrusted them to my predecessor, the former bearer of the Burning Quill, who entrusted them in turn to me. The complete emancipation of bearers is their stated aim. But your father's dream did not end there. His Grace also spoke of building hospices to care for those stricken by the curse, and the founding of a new university to further the development of non-magical technologies.
With the blight spreading ever more widely across the twins, Archduke Elwyn saw this as the only means of securing Rosaria's survival. He wished to see men and bearers treated as equals. To see centuries of common wisdom overturned. Small wonder he did not think it achievable within his life. Xây dựng nhà và trường học cho bearers. Achievable nonetheless. Had he not, he would never have written this message. Nor would he have entrusted his vision to his most faithful aides, those who would have stood with you, shielded you from the machinations of the less benevolent personages at court. It's a pity only they are still with us. 'Tis true that those most loyal to your father were the first to suffer the Duchess's wrath. But one at least remains, and she has come bearing gifts. What do you mean? Mayhap it is better that she explain, my lord. After all, the duties entrusted to me by my predecessor extended only to recovering His Grace's will and arranging a meeting with the one who might execute it, or a part of it at least. And where is this woman? She awaits you in the archive, Your Grace. Thank you, Cyril. Shall we then? My lord, Your Grace. I hardly recognize you. I am Goditha, retainer of House Rosfield, loyal servant to the Phoenix and his shields. Your father, the Archduke Elwyn, entrusted me with the delivery of a gift. I only hope you can forgive my tardiness in bringing it to you. Lift up your head, Lady Goditha. You have our gratitude for your service to our house and to our father. I merely did my duty, as any proud Rosarian would. My lady, perhaps you could explain a little more? What exactly is the gift you bring? As I'm sure you know, it has long been the custom for the children of House Rosfield to be presented with certain keepsakes upon their coming of age. Indeed it has. Our father often spoke of the day when our turn would come. And had he lived to see it, he would have presented you with the treasures I bear. Matching armbands for you both. Alas, he did not live. Indeed, he was taken from us even before they could be completed. He had intended to claim the Heartstone with which each armband was to be finished himself, but it was not to be. And his gifts remain incomplete. I see. It saddens me to bring them before you, as they are. It was your father's wish that you be presented with the finished articles, not these works in progress. But with His Grace long since gone, and the stone left unclaimed, I had little choice. You are grown men now, and his house is yours. And while I would not presume to insist upon your claiming the Heartstone in his stead, I know that nothing would have pleased him more than for you to do so. Thank you, Lady Goditha. What say you, Clive? What else? Of course, my lady. May our father's will be done. Oh, I am much obliged. Do you know where we might find this Heartstone, my lady? I do. Though it may be a matter of a good deal more than simply happening upon it. It is found in the bellies of elder griffins, you see. We do at least know where to find one. A certain specimen has made its nest in Titan's wake. A certain specimen? You are most perceptive, Your Grace. In fact, this is the very same beast your father meant to slay.
I have been tracking its movements since you were but a boy. Were you to slay it in his stead, as men of House Rosfield, it would surely make you... What say you, Joshua? What else? Ông bố mình có để lại một món quà cho mình, như kiểu We must not be hasty. The good lady has been quà để disappointed. tặng cho con lúc mà lên 18 tuổi. Nhưng mà rất tiếc là ông ấy chết trước khi kịp đưa quà. Nên giờ mình phải đi tự hoàn thành món quà đấy. Vòng tay đôi sao? Vòng tay đôi với Joshua. Don't get surrounded. Eyes peeled, Joshua. You deserve a rest. There it is. For House Rosfield. Hot stone. Is this the hot stone? I expect Lady Godotha will know. Thank the Founder you were safe. The Griffin is slain then? And the hot stone claimed. Yes. This radiant luster like frozen flame. It is just as your father described it. Thank you, my lord. Your grace. Your father would be so proud. Lady Godotha, the lapidary is ready. Thank you, Cyril. I will be with him shortly. If you would excuse me, I shall have the stone cut and set forthwith.
The armbands are complete. Pray, take them. They are yours, after all. Heartstone is harder and more enduring than garnet, or even ruby. It symbolizes unwavering will and devotion. And the graven vines encircling the stone represent the unbreakable bonds between you. It's a message. Father knew we had enemies both inside and outside the duchy. Enemies who would thwart his vision. Only with unwavering devotion would it ever be realized. And only if we stood together, as Phoenix and Shield, as brothers in arms, only then might those enemies be overcome. Indeed. His Grace knew the enormity of the task he would entrust to you, his heirs. But this was more than just a message. It was a promise. That he would always be with you. Thank you, Lady Goditha, for remaining the steadfast custodian of our father's will. Forgive me, my lady, but there is something I don't quite understand. The Undying told me that after Father died, Mother claimed all of the ducal treasures for her own. Even if the armbands were incomplete, she would surely not have overlooked them. So, how were you able to keep them from her? Because I was the keeper of the vault. Though I was but a lowly servant, your father spoke to me of his intentions for the bands, of the deep love he had for both of you, and his hopes for your future. In the days before the disaster at Phoenix Gate, I discovered that the Duchess had ordered her jewelry be sent away from the castle. It was then that I knew she meant to betray us. I tried to warn your father, but it was too late. When word of the fire reached Rosalith, I knew my time was short. So I took up the armbands and I fled into the night. And thank the Founder you did. Yet my duty to your father was incomplete. Not knowing what else to do, I followed the Griffin, thinking I might claim the Heartstone on its passing. And so my pursuit continued, until Lord Cyril appeared before me. He informed me that His Grace's will had been recovered, and that his sons were alive and well. Lady Goditha, on behalf of my father and all the people of Rosaria, I thank you for your loyal service. As do I. Thank you, my lord. Your Grace, for coming back to us, for giving my service meaning. The bands suit you well. It must be gratifying to finally receive the inheritance that was denied you for so long. It is. And we thank you for the part you played, Cyril. If you would permit me to play my part a little longer, might I suggest that you make your way to your father's memorial atop Hawk's Cry Cliff? Let him see that you have received his blessing, and that his vision lives on in you. I suppose it would be churlish not to. What do you say, Clive? Shall we pay Father a visit? I think we should. I was hoping to be able to offer him my thanks before we left for Origin. Your father's helm is enshrined there. It has been since the day we recovered it from Phoenix Gate. I prithee claim it, for it too is a part of your inheritance, and I do not doubt that your father would prefer it in your hands than perched upon some lonely rock. Thank you, Cyril. Come on, Clive. He's waiting. Good girl. Unwavering will and an unbreakable bond. Do you really think we're strong enough? To save the world? Of course. To
To have overcome Father's political enemies. Of that I'm less certain. Especially knowing what we know now. What Mother was truly capable of. But perhaps these bands would have helped. Knowing he was with us would have made all the difference. Hình như từ lúc bố chết, đây mới là lần đầu tiên đến thăm mộ. Father always fought for what he believed was right. It wasn't until that night at Phoenix Gate that I realized I had never fought for anything. I always had someone else to do the fighting for me. No matter how fate conspired against him, he never lost heart, never looked back, never stopped fighting. To me, he was the greatest of men. And I've been trying to live up to his ideals ever since. We all have, Clive. We all have. And we'll keep trying. Because that's what he would have wanted. What he would have done himself. Even if it meant standing against the very gods in the heavens. I shall be borrowing this, Father, if I may. That you might watch over us as we follow in your footsteps. Lại hồn bố hiện về. We won't lay you down. Onward then. Onward. To the end. And to a new beginning. Xong rồi. Xứng đáng là cái quest cuối cùng. Side quest cuối cùng. Joining hands with Joshua. Cái vòng... vẫn còn. Trong đống thư vẫn còn. Từ từ đấy. Cái vòng mình có equip được không? Được luôn. Tối nay đánh luôn Ultima hả anh chưa? Đúng rồi, tối nay phá đảo luôn thôi. Còn 2 món kỷ vật nữa.
Mũ của bố. Đây là chai rượu của Cap. Thì bảo là chai rượu rất nặng. Nếu mà sống sót trở về sau trận chiến cuối cùng thì sẽ uống với Cap. Quest cuối cùng là quest của Jill. Thằng nào mình cũng đang thắc mắc là tại sao trong đống side quest này không có quest của Jill, hóa ra là gửi thư. Mặc dù icon của cô ấy đã mang đến cho cô ấy nhiều đau khổ, nhưng mà việc mất đi Silva đã trở thành một nỗi buồn nặng trĩu trong lòng cô ấy. We would have been poor friends. Chúng ta sẽ là những người bạn rất là tệ nếu như chúng ta không not seek to enlighten. Nếu như chúng ta không cố gắng để làm cô ấy nhẹ lòng bớt. Ok. If Joshua was worried about Jill, I should go and speak with him. Đúng rồi, đã lấy được bắp sức mạnh tình thân rồi, giờ còn sức mạnh tình yêu nữa thôi. Joshua, I read your message. You're right. Jill is different. I don't think I'd realized how different, but since we returned from Drake's spine, I've felt it more and more. I suppose it's not hard to imagine why. She doesn't think she belongs anymore. And that's why we need to remind her she is still one of us. To let her know that we still need her, now more than ever. That you still need her. But how to do that? When last we were truly close, we were but children. Of course. Do you remember the time we accompanied Father on his annual tour of the Duchy? And Jill and I broke from the procession to ride up Man's Hill. To see the snow daisies, I remember. It was the first time Father had allowed us to join him. And when he realized you were missing, he had the entire retinue down to the pot boys combing the countryside. In the rain. A thunderstorm forced us to take refuge in a grove of oaks before we'd even made it halfway there. It was the Lord Commander who finally found us, and needless to say, he was none too pleased. Then it seems you and Jill have unfinished business. What do you say? Man's Hill. It's not that far. Oh, true. Though I suspect it is also much changed. Little in southern Rosaria remains as it was when we were children. You're saying I should go and scout the area for bandits? I'm saying we should first go and see if there are actually still any snow daisies left. What would you do without me, Clive? Đi dọn rác trước để kiếm chỗ hẹn hò. Châu Phi luôn.
Sao chỗ này... This is the place, but... Chỗ này cỏ héo hết rồi. I'm sorry, Clive. There's nowhere been spared. What do we do now? We keep looking. Man's Hill cannot be the only place where snow daisies grow. Perhaps, but it's the only place I know of. Knew of. Then why not ask someone who might know of another? Someone in the backyard. Hoa tuyết rồi. To the hideaway then. Tức là hồi bé bọn này đã có lần trốn bố đi để kiểu đi tìm xem cái loài hoa tuyết này, Snow Daisy. Nhưng mà đợt đấy hình như bị mắc mưa nên là cũng không tìm được. Coi như là một cuộc hẹn của nhỏ bị cắt ngang. Xong bây giờ muốn fulfill lại cái promise đấy. Mà giờ hoa nó không mọc ở đây nữa. Giờ chắc là đi hỏi xem cái hoa này nó mọc ở đâu. Gardeners knows where to find snow daisies. Say what you will, Lady Karen has seen our ship. This should time. Oh. What brings you down from the heavens, Sid? I need your advice. Joshua and I are looking for a place where snow daisies grow. Preferably in abundance. Snow daisies. Then you'll want somewhere not too hot and not too cold. And where the winds are strong enough to carry the seeds. I reckon Man's Hill would be a good place to start. There in the Royal Meadows, perhaps? Both have similar climbs and the right elevation. If the Blight hasn't claimed them yet. Right. Thank you. Did you learn where we might find our flowers? The gardener here mentioned the Royal Meadows in Sambrek. Ah, the fields beyond Northreach. Well, if that's the case, then GOTY was right. I recalled that she kept a record of our travels, you see. So I asked her if she'd perhaps noted anywhere that snow daisies grew, and she mentioned Oilafeist Bay. Whose shores border the meadows. Off we go then. Sang tận bên Sunbreak á. And how might I help the garrison today? Hôm nay endgame chứ. Tất nhiên rồi. Haven't seen any of those beastly blue-eyed. Do be careful. I will. Good girl. Yeah! The meadows are vast. Where do we even start? Vậy là có hai chị dâu luôn rồi. Còn ai nữa mà hai chị dâu? Ồ, nhưng mà chỗ này bị nhiễm ether mà. À kia.
our friends. What do you see, boy? Let's hope this is the last one. Okay. Only one way to find out. Còn à? Vậy là endgame mà chơi cần Odin luôn cũng hơi tiếc nhỉ? Là sao? Ý là muốn mình dùng Odin á? Dùng Odin thì cũng được thôi, để mình xem là mình có đủ điểm nâng full Odin không nữa. Tức là muốn mình dùng Odin gì? Thế thì chắc là để mình bỏ Ramu thôi. Tại vì bây giờ cũng chưa nghĩ ra xem là con Odin nó sẽ hoạt động như thế nào chung với những con Aegon khác. It appears my work is done. The rest, as they say, is up to you. Well, you and the skies. We wouldn't want another thunderstorm now, would we? Tại vì mình cảm giác như con Odin nó là một mình nó một kiểu ấy. Tất cả các chiêu của nó chỉ để phục vụ cho việc build Zante Suken, nên là nó sẽ không thực sự hoạt động tốt cùng với hai con endgame còn lại là con Silva với con Bahamut. Đúng rồi, đam của Odin cơ bản là xài solo. Nên là nếu mà đã dùng Odin thì chỉ dùng Odin thôi ấy. Tức là nó không có một sự kết nối gì với những con khác. Thí dụ như con Silva với con Bahamut này hoạt động tốt với nhau. Con Silva thì Diamond Dust là phá wheel, còn con Bahamut thì là thuần gây đam, là hai con này hoạt động tốt với nhau. Bây giờ cho con Odin vào thì cũng chắc là chỉ đánh để tích Zante để đấy, xong rồi đợi Stagger thì dùng Zante.
Đã có Ramu thì giúp dọn creep dễ hơn. Gameplay của Odin là như vậy mà, nó hoạt động một mình nó không có mối liên kết với những con khác. Cầm Zante hold tới Stagger thôi. Đấy, thế bây giờ lại phải mất một slot Econ, xong rồi mất một slot cho Dancing Steel. Xong rồi vô chém Dancing Steel để build Zante. Thật ra cái Dancing Steel nó cũng không mang lại hiệu quả gì. Chắc là được phá được Will một xíu. Nhưng mà được cái là Zante thì dọn creep cũng nhanh. Xem à. Nếu mà mình phải bỏ Ramu ra thì... Bỏ Ramu ra thì mình sẽ phải bỏ... Chắc là phải bỏ Lightning Rod đi để cho Dancing Steel vào. Thôi rồi, để mình thử xem. Thôi là cố chơi khác đi một tí cũng được. Chỉ sợ là không đủ điểm thôi. Không đủ điểm để nâng. Riêng Zante muốn lên level 5 đã mất 5.000 điểm cho cái này rồi. Chưa kể còn phải master Dancing Steel nữa. Tại vì mình đang phải master Judgment Bolt. Thì nếu mà lắp Odin vào thì sẽ bỏ luôn. Anh có trang sức buff cho Odin chưa? Có rồi. Có thì có, chỉ sợ là không đủ điểm để nâng mấy cái này thôi. Heaven Cloud, Gunny. Này chắc sẽ mang Heaven Cloud. Mang Heaven's Cloud và Dancing Steel. Bây giờ phải bỏ cái gì mới đủ điểm nhỉ? Chắc mình sẽ phải bỏ Judgment Bolt. Xem mình đang có bấp cho cái gì. Impulse. Vì dàn 3 con thấy toàn trưởng beam. Tại vì ba con hiện tại mình cầm đang hoạt động khá tốt với nhau mà. Giảm cooldown Gunnier này. Giảm cooldown Heaven's Cloud. Chắc mình phải mang cả Rift Slip nữa. Info.
À thế thì lại không đủ. Dancing Steel. Lắp cái tăng đam. Grip Slip xài cùng với Shiva Fit có thể nói là combo mạnh nhất trong cái Stagger Window rồi. Mình thì không muốn build quá tập trung vào việc dồn đam cho Stagger. Còn phải cân bằng với việc dọn creep nữa. Bây giờ toàn những chiêu mạnh trong Stagger nhưng mà lúc đánh creep rất là mệt. Còn lâu nữa. Nếu mà không có gian tê tích từ trước. Để mình thử vào training room xem. Ok. Chưa lên được. Ok. Ok. Như nào nhỉ? Không biết đánh gì tiếp luôn. Ok, sao khó thế? Không lên được 5 luôn.
Tôi vẫn còn, Stagger vẫn còn. Ok. Còn chưa đủ level 5 cơ. Khó dùng quá, không biết dùng như thế nào luôn. Ok, reset lại. Bánh này cũng chưa chắc đã nhanh hơn setup cũ. Cái setup cũ mình phá stagger nhanh lắm. Ngàn 6. Ok, lại bấm nhầm. Ở cái setup trước của mình phá stagger nhanh hơn. Cái này tích skill thì mạnh đấy, nhưng mà lại phải đợi đến stagger window mới xả ra hết, chưa chắc cũng đã nhanh hơn. Với cả còn chưa kể cái Well done.
Con Odin này chỉ nên dùng để solo boss thôi. Chứ để đi map mình thấy sẽ khá là mệt đấy. Nếu mà hiện tại chưa thể build được level 5 gian tê ngay lập tức bằng một phát Dancing Steel thì lúc mà gặp bọn creep sẽ mệt lắm. Thôi mình sẽ quay lại như cũ thôi. Con này để qua New Game Plus nâng đủ điểm với cả có đủ đồ thì sẽ tốt hơn. Hiện tại nó chưa đạt tối đa tiềm năng nên tốt nhất là không nên cố dùng. Mình đặt Lightning Rod lên đây nó. À, quên mất, mình đặt cái gì nhỉ? À, mình đặt Judgment Bow xuống dưới. Để đã lắp lại nhẫn. Maskman, Satellite. Too slow. Phán nhanh vãi, chiêu còn chưa kịp hồi mà dùng luôn. Ôi trời, thôi. Thôi.
Đúng rồi, mình đang build theo kiểu dùng phép thuật là chính mà. Thôi con Odin để qua New Game Plus. Thực ra con Odin ban đầu mình cứ nghĩ là nó sẽ theo phong cách kiểu counter ấy. Nhưng mà sau khi biết sau này build Dancing Steel lên một phát level 5 Zante thì nó lại không còn là icon chuyên về counter nữa. Jill, there's something I'd like to show you. There is? And where might this something be? It's, not here. Now, I know this is sudden, but how would you fancy a trip to Oriflamme? There are so many. This is what you wanted to show me. I don't know what to say. You don't need to say anything. The smile on your face is enough. We've been worried about you, Joshua and I. Do you remember when I took you to Man's Hill? Or tried to? How could I forget? You saw me crying and thought a change of scenery might lift my spirits. In the end, it earned me a nasty cough and a stern scolding from your mother. But I felt wonderful nonetheless. I'm sorry. I had no idea what I was getting us both into. But I couldn't bear to see you like that. Before we left, my chambermaid told me she'd overheard your mother talking about my marriage prospects with some of the noblewomen at court. They were debating whether it would be more profitable to marry me off to one of the high houses instead of saving me for the ducal line. Con mẹ mình đã có kế hoạch gả chiêu cho một nhà quý tộc nào đấy rồi. I was nothing to them. A pawn at best. I felt so trapped, so lonely. I didn't know. But I wasn't alone. You were there. Your hand in mine as we ran for those oaks. And I knew then, no matter what happened, I would be all right. I'll never forget that feeling. Zante tầm nhiêu đó nhịp chém cũng chưa tới DMC lắm. Thế là bạn phải vào cái kênh Discord của FF16 ấy, xem chúng nó combo mà nhìn ảo ma luôn. Đây là mình chưa biết combo thôi. Do you know what I did? No. What? I slipped away from my governess to climb the tor. And from there I saw a sea of petals, all reaching for the sun. And I realized that no matter how terrible the night, dawn would always come. That you would always come for me. And you have. Again and again. Where do you see us? When all this is over? I don't know.
outgrown the twins. After everything we've been through, Jill không muốn ở lại lục địa này nữa. the realm just seems so small. Chắc là muốn chu du đến một nơi khác. Spread my wings. Then that's what you'll have. DLC thôi chứ còn gì nữa. And I'll stop at nothing to see that you do. Ngon rồi. Nhạc hay vậy. I never was much good at garlands, but it'll have to do. I'll treasure it forever. Thank you, Clive, for this, the flowers, for everything. It's exactly what I needed. You are my treasure. Đứng đây chụp ảnh phát nhỉ? We should probably be getting back. I expect the others are wondering where we are. Chết rồi. There's still much to do. Nó không đứng lại đây cho mình chụp ảnh rồi. Do it together. Vòng hoa Daisy. Silva's Kiss. Nụ hôn của Silva. Giảm cooldown Diamond Dust 7,5 giây. Ui, thế này thì còn phá stagger nhanh nữa. Nếu mà mình cứ dùng Diamond Dust on cooldown. Nhưng mà bình thường Diamond Dust cooldown cũng đã ngắn sẵn rồi nên cũng không cần này lắm. À đấy, mặc định đi theo mình luôn. Đứng vô đây. Mẹ con chó đi ra. Làm sao để nó đứng sát vực nhỉ? Ôi, làm lại động tác vừa rồi đi. Chỉnh mấy đứa NPC này khó á. Có vẻ đẹp nè. Tự nhiên lòi cái đầu con chó đằng sau. Nền sau hơi tối. Tại vì cái lighting bầu trời mặc định nó như vậy sẵn rồi. Này chỉ có cho vào sửa lại thôi.
Má, con chó đứng đằng sau. Đấy, hỏng hết cả khung cảnh. Sao lại tắt con chó? Thích cái góc này vãi mà lại con chó lại đứng ở đằng sau. Toga đi ra đây nhanh. Nghiêng một tấm mà. Một tấm mày đứng không thẳng lưng. Pose nào khác không? Depth of field. Mắt lại hơi tí hí. Thà nhắm hẳn mắt vào. Rồi, mắt lại hơi tí hí rồi. Không đẹp bằng pose vừa rồi. Làm tấm toàn thân.
Rồi. Còn dáng gì nữa không? Thôi, chụp thế thôi. Hết rồi. Nhưng mà hình như vẫn còn một cái kỷ vật nữa. Đam mê G-Post thế anh á? G-Post thì ai mà chả mê. Vẫn còn một cái kỷ vật nữa chưa tìm thấy. Này chắc phải endgame à? Hết nhiệm vụ phụ rồi. Món quà tuyệt vời nhất. Cảm giác như đã từ rất rất lâu rồi. Buổi chiều ngày hôm đó ở Mansil là chuyến hành trình đầu tiên của chúng ta. Và bằng cách nào đó em đã cảm thấy, em biết rằng từ hồi đó đây không phải là chuyến hành trình duy nhất. Would not be our last. Không phải chuyến hành trình cuối cùng. Em sẽ không bao giờ quên ngày đó. Vì một sự thật đơn giản rằng anh sẽ không bao giờ. You have not either filled my heart with joy so fierce that I cannot describe it. Từ lần đầu tiên chúng ta gặp nhau, you have always been the most. Anh đã luôn là một phần vô cùng quan trọng trong đời em. The half that make me whole. Coi như là một nửa của đời em luôn. Khi mà thời gian khó khăn, trong những khoảng thời gian khó khăn thì anh là ánh sáng của đời em. You are my light. Khi em bị lạc lối thì anh là ngôi sao chỉ lối cho em. Anh là tất cả những gì mà em cần. Anh là món quà tuyệt vời nhất. Ok. Cái kỷ vật cuối cùng thì chắc là endgame mới có hay sao? Tại bây giờ đâu còn cái gì nữa. Kỷ vật có hết trước endgame á. Thế cái cuối cùng là cái gì? Here he is. What? Oh. Có khi nào mình bị miss side quest không? Go and give that fucker one for me. Vô lý, lúc nào mình chả làm hết. À hay là còn con Hăn? Hình như là mình chưa làm hết Hăn sao? There's something about it. Con này xong rồi mà. Mày có gì tặng tao không? Cái cuối cùng lấy đâu nhỉ? Còn một Hăn á.
Chắc không? Tại vì mình cũng nhớ là hình như mình chưa được cái châu Phi. Hàng từ 3 từ dưới lên. Mình chưa được châu Phi Còn một hăn kìa. Ở đâu? Còn à? Sao lúc nãy nhìn thế nào mà lại... Vãi nồi miss con này á. Trời đất. Từ bao giờ? À, rank S à? Ở đâu đấy? Pandemonium á? What the fuck? The kings of the orcs who lead their fellow beastmen in revolt against the Waludarua. Though his rebellion was swiftly crushed by King Barnabas' army, many of the orcs who now roam in the Twins, sorting their appetites for human flesh, bearing his markings, suggesting that he's still commanding his forces today. Thế là nó ở chỗ nào? Google cho nhanh. Pandemonium location. Cái chỗ dưới à? Đây. Không mắc được. Con to này chắc cầm Odin được ấy. Thì làm một quả challenge solo bằng Odin. Thế này là phải nâng lại à? Gunneer. Dancing steel. Lắp xong một tí nữa lại mất công lắp lại. Xong rồi bây giờ mắc kẹt ở con boss này thì hay, không end the game. Heaven Cloud. Tăng đam 15% á. What the fuck? Odin đã giảm cooldown căn đi. Ok. Rồi. Chơi solo nhá. Come on. Chỉ sợ nó AoE nhiều quá thôi.
Ủa, mẹ lại chạy quá thôi. Bình tĩnh, từ từ. Thanks, girl. Nhưng mà giờ party lại có 3 người. Rip. Ôi rồi. Ma. Rồi, ok. Biết ngay là sẽ AoE ngập mặt mà. Cha mẹ đâu? Ồ, không parry được luôn. Đứng đấy. Chạy. Ôi giời. Ôi giời. Ôi giời, vỡ rồi, may quá.
Ủa. Ủa. Mẹ, động tác giả à? Chết rồi. Rip Slim. Trời ơi. Ok. Ôi, cái này khó thế. Chết rồi. Ngu rồi. Ôi giời. Parry được. Mẹ khó thế nhỉ. Ok, lộn. Chết rồi. Nào. Chết rồi. Mất Dancing Steel. Level 3 tạm vậy. Ui. Hết máu à?
Vẫn còn mà. Chết mẹ mất, còn một tí tẹo máu. Mày chết luôn được không? Ui may quá. Your reign is at an end. Mà lại bú hết bình máu. Thôi, bye Odin. Khó chơi quá. Lại về như cũ, lại về làm pháp sư tối thượng. Judgment Bolt. Thật, quay về với anh Sid thôi. Anh Odin này nếu mà không parry được chơi khó. Xong lại còn miss một lần Dancing Steel nữa chứ. Tăng đam Satellite. Tăng đam Impulse. Sao à? Trò này chắc chắn là parry khó hơn Dark Souls rồi. Cái parry của nó phải đảm bảo rằng cái hitbox của mình chạm hitbox của đối phương. Không thấy con Moogle chúc mừng mình. Nhưng mà hăn như thế cũng là hết rồi mà. Vừa rồi là được cái trophy hăn rồi đúng không? Không thấy cái bàn kỷ vật của mình nó phát sáng, tức là mình chưa nhận thêm được một cái gì mới. Thấy vẫn vậy. Nào vừa nhận được trophy thì tức là hết hăn rồi. Thôi để Google xem nó là cái gì. Chỉ hy vọng là không phải do mình miss side quest thôi. Lần nào chơi cũng làm hết sạch mà, không thể nào có chuyện miss được. Cái này số bao nhiêu? Sau cái Winter Mate.
Curiosities of the War. Rusted Battle Ham. Wow. Cái này nó không xếp theo thứ tự. Circle of Medicine Chest. Là cái nào? Thiếu cái Medicine Chest. To get the Medicine Chest Curiosity, you must speak to Tarja in the infirmary at the hideaway. During the main quest, name back to their origin. Tức là đi cốt truyện chính. Đi tiếp cốt truyện chính. Nó là cái hòm thuốc của Tarja. May quá không miss. Đúng rồi, back to their origin là cái main quest hiện tại. Thôi rồi, sẵn sàng chưa mọi người? End game thôi. Wait, từ từ đã. During the main quest, tức là mình phải nói chuyện với Tarja trước đấy à? Đụ má, reset. Nó bảo là during the main quest chứ không phải after. Này phải auto save sau khi mình đánh boss không? Chết mẹ. Này là đánh xong chưa? À đánh xong rồi. Thấy máu tụt kia là đánh xong rồi. Kiểm tra cho chắc ăn. Lại phải lắp lại mấy con icon. Có gì cần nâng nữa không nhỉ? Judgment Bolt. Ok. Rồi, lắp lại mấy cái nhẫn. Build phù thủy tối thượng. There's something about it.
Clive, I wanted to give you something for the kindness you showed my mentor. Vãi thật, nó không có một cái dấu hiệu gì. What's this? Mình mà không Google trước thì chắc miss luôn rồi. Chest of all the medicines you're ever likely to need. Seeing as you're so reluctant to come to the infirmary, I thought you might as well take a part of the infirmary with you. I'm sure it will be very helpful indeed. And Taya, try not to work too hard. And work Rodrigue all the harder, you mean? He's a quick study, but he's got a long way to go yet. I'll take that particular piece of advice when you heed it yourself, thank you very much. Besides, who else is going to see that your brother takes his medicine? Who indeed? May mà mình để ý Google trước, không thì chắc miss luôn rồi. Sao? Hòm thuốc. Rồi, full door. Thật, miss là khóc chứ. Tại vì cái này chỉ lấy được trong cái nhiệm vụ cuối cùng. Giờ mà miss thì sẽ phải New Game Plus mới lấy được. So what do I owe the honor? So will it be? Ồ, rèn được cây kiếm gần cuối luôn. Đây cũng là một cái trophy này. Not bad, if I do say so myself. Ngon. New milestone reach. Ồ, cái này mới à? À, lên level trophy 330 nó mới thông báo. What's that for you, dear? Cái này không xịn bằng cái vòng tay bố tặng. Cái plat không ai. Chắc chắn là có chứ. Still alive, are ya? If you're gonna buy some, be quick about it. It'd better all be here. You'll not find a better price than that. It'd better all be here. Finished, are you? Rồi. Save game. Biết còn miss gì không ta? Check lại. Trophy 68% rồi. Xem những cái còn lại là gì. Falling Stars, Refill Legacy. Cái này chắc là ending à? Land a Gown, Wicked Will and Rock's Gambit. Cái này thì dễ. Master all of a single icon's abilities. Phải master. Cái này để sau cũng được. Upgrade all feats. Xài 36.000 gil tại Tough and Clouds.
Tough and Clouds là cái gì vậy? Anh làm side quest ôm Jill chưa? Vừa nãy vừa làm xong rồi bạn. Xài 36.000 tiền. À, là cái tên cái cửa hàng của Karen. Easiest way to raise the required amount to sell everything. Chỉ cần mua đủ là được cái gì. Tại sao tên châu Phi lại là Erika? Complete the games on Final Fantasy mode. Okay. Clive. Go on then. Sell hết mấy con guild buck này. I'll be thankful you got that much. I reckon I can find a buyer. You got out else? I'll be thankful you got that much. Cần mua mấy bài nhạc là xong. Mà mình mua hết nhạc rồi mà. You're rubbing me blind, you know. It'd better all be here. You'll not find a better price than that. Ủa, tiêu nhiều như vậy rồi mà vẫn chưa được á? Chỉ cần xài 36.000. Let the pups speaking. À đâu, không phải bà già này. Là cái chỗ của em này chứ. Buy around the floor. As if setting. Good news, everyone. Fuck, cái này lần đầu giờ mới biết. Here's to Sid. Phải bao 4 chầu bia mới đủ. You're not leaving already, are you? Welcome back, Sid. That's what we like. Knock 'em back, everyone. Sid's buying. Mẹ. Chè chén phê pha trước khi đi đánh boss cuối. Thế còn tiền không vậy? Còn đầy tiền. You look like you could do with a drink. Well, someone's in a good mood. Drink up, you lot. The next round's on Sid. Tiêu hết tiền luôn à anh? Phải tiêu ít nhất 36.000. Oh, keep your mug handy. Welcome back, Sid. Honestly, Sid. Được rồi. Too nice for your own good. Do you hear that, ladies and gentlemen? Don't be a stranger, Sid. Rồi. Đợi mình làm nốt cái châu Phi ra 3 chiêu cùng một lúc trên không.
Này sẽ phải master một cái. Rook's Gambit. Ồ, cái châu Phi là ra 3 chiêu này cùng một lúc trên không. Ok. Trời đất, lại bấm nhầm item. Rồi. Xong luôn. Trả về như cũ. Hết rồi. Còn lại những cái châu Phi kia thì để qua New Game Plus. New Game Plus có live không anh á? Mình cũng chưa biết nữa. New Game Plus thực ra cũng nhanh thôi. Chỉ có đi lại mình skip hết side quest. Skip cutscene. While you're at it, Clive, if you see me dad up there, tell him we were right to leave his legacy with you. Tell him he'll be in the front row. There's no way he'd miss this. Well, behave yourself, Mid. We'll see. So, you're in charge now, Gav. Không chắc là mình có sống nổi không nên là giờ nhận quyền luôn. Come back before she finds out, eh? Thank you, Yote. I'm sorry. Your Grace, I shall pray for your safe return. That's kind of you. But you should pray he took his medicine. I didn't spend all night grinding herbs for his lordship to leave them on his nightstand. Again. You needn't fear, Lady Tyre. And thank you. See that your brother comes back in one piece. Or, at most, two. Any more and you can heal him yourself. I'll keep that in mind. Bà già lạnh lùng thế. Well, there's nothing to say that hasn't already been said. But that's never stopped me before, so just you do what needs doing. And don't worry about us. We'll do our best, Uncle. That'll be well. If that is all?
Not quite. Jill. It's time, isn't it? It is. Take care of him. Ôi, không mang toga theo à? Thế thì combo kiểu gì? You take care of her too, boy. May quá, chơi Don't forget. chơi build phù thủy tối thượng nên cũng không cần combo. We all choose our own path. Believe in yours. Nhạc hay vãi. I do. I'll be back. I promise. I love you, Jill. Wow. Không biết lần cuối cùng có game nào FF nào mà nhân vật chính nói với nữ chính được một câu I love you tử tế không? I know. I love you too. Mẹ tự nhiên thấy xúc động hết nhỉ? Cả phú bà cũng đến kìa. Now, we have a god to kill. Đúng kiểu là cái dòng game này dù nó có cải tiến, nó có đi xa đến đâu nhưng mà cứ bật cái nhạc này lên là lại nhận ra ồ đây đúng là Final Fantasy rồi. Vậy mà vẫn bị kêu mất chất. Thì những cái người mà chơi có 4 tiếng đầu game thì làm sao được nghe những cái đoạn nhạc như thế này. Lấy đâu ra chất. Joshua không tự bay được à? Here they come. Hold on, Joshua. Already am. Đúng chất FF rồi còn gì nữa. Bay vào sao huyệt boss cuối, phải đánh nhau với một đám lâu la.
Ôi, trong ngoài rộng thế. So this is Origin. Đây chính là cội nguồn. A far cry from heaven. Where it all began, where it all begins, our ark, your architect. There you are. It was here that we slumbered, here that we waited for centuries, clinging to our decrepit shell, for fear that we might have need of it once again. But you have come at last. And now we shall be truly complete. Well, Con Bahamut này dễ chết lắm mày. and one of him. Let's make it count. Vai thật, cả ba icon luôn. Dominance. We will show you what it means to suffer. Ôi vai con Ifrit đen á. Cái gì đấy? Ultima Prime. Ôi nó to hơn mình bao nhiêu. Ui giời ơi. Mà con Phoenix khỏe thế. Cõng theo con kia mà vẫn bay nổi. Wow. Ui rồi. Ôi, ba con chung một thanh máu luôn. Sao mà nhìn no hope thế này? Ôi, con kia một cánh à?
Hellfire. Revelation. Mega Flare. Vinyl. Cái gì? Sao cắt cụt thế? À đây. Này cái màn hình. Tất nhiên là teleport sau lưng từng người rồi. Không thể nào anime hơn. Này lại teleport tiếp này. Thôi mày đừng đỡ nữa, mày tan xác ra đây bây giờ. Ôi. Thôi Dion, bye Dion. Bye Dion. Má 321 thực sự là con ngầu nhất game rồi. Zeta Flare đâu? Thôi bye. Ui ôi. Vẫn bắn trúng được nó. Thôi bye Dion rồi. Mồm lại tuét tuét. Clive! No. Không thấy xác là chưa chết à? Hên xui. Nhưng mà thực ra đỡ quả ngầu như vậy mà không chết thì cũng hơi phí. Thôi chết cũng được. Thank the founder. Thật xài con nhiều thì sớm muộn gì cũng thành đá thôi. Thoát sao được.
Did I mention you look terrible? Thằng kia còn giữ một phần của Ultima trong người con mà. Oh, I'll be alright. And Dion. Không cảm nhận được ether nữa. Take my hand. I told you I'll be... Come on. Thank you. Press on. Always. Từ sau cứ thấy phản diện biến mất là 100% sẽ đánh sau lưng nhân vật chính. Em có thể tránh đi đâu được mà. Luôn luôn là như vậy. Chẳng nhẽ lại biến ra trước mặt. Teleport behind you đúng là một cái meme. I'm sorry about Dion. Don't be. Please. He did what he had to do. And it's time we did the same. Con Bahamut mà nó còn chả đỡ nổi. Lúc đấy con Phoenix còn đòi nhảy ra. Mày đỡ kiểu gì? Should we stop? No, because Có chụp được ảnh không? the cough. No, I think we're past that, Clive. I suppose we are. Tự nhiên mồm mép lại dính đầy máu hay kia, xấu vãi. That light, so cold, so empty. We're close, aren't we? It seems that way. But I don't want to think what could be waiting for us in there. Then think instead of those waiting for us at home. Còn Ultima đi đâu rồi? Đây là trung tâm viên pha lê. Có tượng của tất cả các icon. Ifrit, Bahamut, Garuda. They can't be. But they are. This is the Nexus. A wellspring of life. Yours and ours. As we watch the world stumble slowly to its dark end. It was here we pledged. Đây là chỗ nó tập trung hút ether vào đây. And now, with the ether we have harvested, I shall raise my kin. Tại đây nó sẽ cast cái phép thuật cuối cùng để kiến tạo lại thế giới. That together we may usher in a new age of reason. This was never about creation.
Only self-preservation. You condemned an entire world so that you alone might escape death. Alone. Him. Alone. Clive. I think I understand. He... Cái gì đây? They sacrificed their flesh to become beating hearts of crystal that pumped the land's lifeblood from the depths of the earth unto this very chamber. And thus would they labor still, long after their work was done, had you not set them free. For us to destroy the mother crystals is what you wanted all along. You have our gratitude, Neothos. In this you have served us well. You have... Alo, alo. Alo, alo. Con mẹ cái OBS này như cứt. Tự nhiên dở trứng. Ok. It was me. But it wasn't my grasp that grew weaker. It was theirs that grew stronger. Ồ, đây là cái con Mythos chui ra từ... Thôi xong rồi, xong Joshua rồi. Joshua! No! Ồ, hóa ra chính là nhờ Joshua giữ cái con này cuối cùng. We can become one. Clive. Don't speak. Shh. The one possessed of the destructive flames of Ifrit and the healing flames of the Phoenix. This, I once believed, would be Ultima's true form. But I was wrong. I see it now. Oh. Why you will never become Ultima's vessel. I don't care. Just hold on. Listen to me, Clive. You remember the murals? People once knew that Ultima was their god. That he created them. And they worshipped him, prayed to him, looked to him for guidance. In vain. In vain. We did not listen, did not acknowledge our will, and so we strayed from his path to forge one of our own. So absorbed was he in his own desires, so driven by his own will alone, that he shunned the one thing that could have made him truly powerful. Faith. The same faith people now place in you. Sức mạnh tình bạn. Faith that you will fulfill their dream, Sid's dream, of creating a better world for us. Faith that you will follow in Father's footsteps and save those who need saving most. Faith that you will answer Jill's plea to save yourself. The difference is, Clive, that you chose to listen, and that is what has steeled our bonds.
bonds that helped you stand firm when Ultima's pull was at its strongest. His power may be absolute. Sức mạnh của hắn có thể vô địch, nhưng mà sức mạnh từ tình bạn thì còn hơn thế rất nhiều. With my light in your heart, not even a god might stop us. Thần thánh thì cũng không thể chặn được sức mạnh tình thân đâu. Nó cho mình cái phần còn lại của Phoenix. Ôi. Đẹp quá, đẹp quá. I have always been proud to call you my shield. But now, it is the world that needs you. Thank you, Clive, for being my brother. Thôi. Look at me, Joshua. Open your eyes! Open your eyes, Damien! Why? Why did you do this? Joshua! Joshua! Thôi không nhanh chặn nó đi. And thus does the final piece fall into place. The incantation primed, but one task remains. To empty the vessel. Bây giờ nó sẽ cần phải lấy sức mạnh từ mình ra. Ồ vãi, đây là chỗ đánh Typhon mà. Thế là cuối cùng các Dominant chết hết còn mỗi chiêu. Đoạn này giống FF8 vậy. Still here. With me to the end. Dion chưa thấy xác. Lúc nãy thằng Joshua bảo không cảm nhận được năng lượng nữa mà. You would deny the inevitable. As we always have, and always will. Không có toga à? On this, my sword, I swear, to shield the Firebird's flame forevermore.
Unexpected. How is it that your will yet endures? Because it's not so easily broken. But it can be broken. And I shall see it so. For such is my will. Try it. This is the work of my will. Ủa? Ôi. Trời ơi, nó không... Stagger đấy. Thôi chết rồi. Sao mình vẫn cầm cái chiêu của nợ đây? Ôi. Sao mạnh vậy? Quên mất không thay Diamond Dust. What latent force feeds these flames? I sense more here than mere will. Is this Logos? Have you truly become free? No, I forbid it. You are not a god. You are but flesh and bone. Hơi mạnh quá rồi á. One of us. I created you, all of you. Wow. And what is mine is mine to destroy. Once, perhaps. But we are no longer yours. Sẽ không phải Final Fantasy nếu không đánh boss tầm vũ trụ đúng không? And they burn as one. Vai. Ui. Ui. Đây rồi.
Ủa, gì dữ vậy? Ui. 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 Trời đất. Unlock Purgatory. Purgatory là cái gì? Vỡ chưa? What the fuck? Vãi thật.
Ôi, vỡ trứng. Ui rồi, đây rồi. Dí tận mặt. Chết. Sao anh Trừng né được ảo thế nhỉ? Này là do kinh nghiệm chơi FF14 đấy. No. My will is inviolable. Something is wrong. You're afraid. You always have been. From the moment the Blight exposed what you were, weak, you conceived us to prove otherwise. But the result shook you to the core. For in us you saw yourself, and realized we had the potential to be more than you could ever be. And so you turned your back on your creation. Your back on the world, like the coward you are. You think you know me? You know nothing, Logos. Sức mạnh tình thân đúng nghĩa. Đi làm hết tất cả side quest, giúp bao nhiêu người thì tất nhiên chả mạnh. Violin. Cái gì đây? Trời ơi, có thể cho tao thay lại setup được không? Tự nhiên lại gắn nhầm cái chiêu cao. What the fuck? Nào, lắp vào đây. Ôi giời. Ok. Ok. Mẹ. Đây rồi.
Ui rồi. Giọng ai vậy? Ui, nhạc hay vãi. Ramu. Ôi, giọng của Mít. Hexa Flare. Ơ. Ui. Trời ơi, không nạp nổi luôn. Chiều khó khăn. Ui, tự nhiên cancel rồi cái chiêu đấy luôn. Ok. Bahamut. Thiếu Diamond Dust khó đánh quá. Odin. Giọng bố mình. The altar at which you pray. Mine are the eyes that look down upon you all. Limit break cơ mà. Vai! And yet still you cannot see. You are no better than us. We are one and the same.
Trời đất, nhạc hay quá. Mày đứng yên đấy. Ôi. Ui, này không kịp. Ui. Ôi. Con mẹ, sợ vãi lìn, còn có tí máu. Ủa. Con mẹ cháy PS5. Flame of Rebirth. Trời ơi, nổi da gà. Thần thánh ở cuối cùng cũng phải quỳ gối thôi. Bạn chưa chơi Final Fantasy hay sao? Bản nào thì thần cũng bị diệt hết.
Chết đấy. The only fantasy here is yours. And we shall be its final witness. Đọ bắn bim với nhân vật chính này. I said, it's over. Đấm vào mặt này vẫn phải tụ vãi liền mẹ. 9999 đam vãi cứt. Mà bá quá. Nổi da gà. Mẹ con này là giống ngoài hành tinh néo gì. Nhìn design trông ghê vãi lìn. Thôi bạn biến đi bạn ơi. Tell me, what do you imagine will befall this world now that you have gained your precious freedom? I honestly don't know. But I doubt it will be pretty. A sorry tale of sin and suffering, hardship and pain. And it was for this that you fought so fiercely? Why? It's who we Thật, are. không nghe lời người chết sắp kể lể. Người sắp chết kể lể. We fight. We survive. We endure. We don't need a reason. We are imperfect creatures. When we stumble, we reach for a shoulder to lean on. When we fall, we stand back up. We see the horizon, ever out of reach, and still we march on. Certain the answers lie just beyond it. Chính ra lý tưởng con Ultima này cũng không khác Emersek là mấy. My congratulations. Relish this victory, knowing that you have but delayed the inevitable. Your world is already dead. May you enjoy an eternity on its blackened husk. Mà nghe nhạc này muốn nổi da gà luôn. Thôi giờ có hồi sinh Phoenix được không? Hồi sinh đi, mình là Phoenix mà. Trông khổ vãi.
Con mẹ vẫn đứng đấy à? À đây là cái ngày mà mình được phong làm First Shield. Ui, ai đây? À, Joshua hồi bé à? Ui, mua đồ em bé làm thật thế. Hồi sinh đi. Hồi sinh. À không, lấy nó sức mạnh để phá vỡ cái. It seems Ultima's power was too great for this vessel all along. For what I have it. Perhaps Phải phá nốt cái viên pha lê cuối cùng. And see Ultima's legacy. Bearers, dominance, crystals, magic. Consigned to the flames. Even if it means the end of me. À, mình cũng chết luôn à? Ồ, đây là đoạn trong trailer mà. Thôi, Clive lại chết luôn rồi. Tự núc luôn. Rồi, nước biển làm đẹp thế.
Có chết không? Không chết. Uầy, hay thế. Ông Trường nghe xong bài này liệu có nhận ra giọng ai không? Đây là bà hát cái bài... cái gì nhỉ? Quên rồi. Trong FF14. Lâu à? À, chờ sinh em bé. Aren't you the most beautiful thing? Đấy sẽ là đứa bé Belarus đầu tiên What are you gonna call him? được chào đón mà không phải bị hắt hủi. Oh, read little one. Got a smile for your Uncle Gav. Not so loud, you burp. What? I was only... Shh, you're scaring him. It's all right. Nhưng mà chắc toàn thế giới cũng sẽ mất magic hết chứ. Không có giải thích gì về ngôi sao đỏ. Ôi, nó tắt luôn rồi. A sky of scattered tears, a thousand years apart. Should they fade, I will not be afraid of the dark. For If you need a rest, I can take it. I'll hold you to that. The world's yours now. Yours to do with as you please. That's what Sid wanted. That's what they both wanted. Ôi vãi, khổ thân. Ui, thương thế. Ui, lâu lắm rồi mới thấy xúc động vậy luôn á. Trời ơi. Mình siêu thích bài này luôn.
Bài này hồi lần đầu tiên nghe không có mấy ấn tượng, nhưng mà càng về sau khi mà nó cho ra những bản dài hơn thì nghe bắt đầu thấm. Bây giờ thích luôn. Cẩn thận ăn gậy, kệ mẹ gậy. Không có gậy đâu. Thật, gậy thì lập kênh khác thôi, có gì đâu. Giá mà nó cho cái subtitle lời dịch ở dưới thì hay. Em thấy bài ending này không được hay lắm, khác hẳn bài Hollow á. Không, mình thấy bài Hollow chẳng có một tí ấn tượng gì luôn. Không có một tí ý niệm gì về cái bài đấy luôn. Sau khi chơi xong 7 remake, bài này đối với mình chắc chắn là hay hơn Hollow rất nhiều lần. Màn nhân vật chính chết thì DLC kiểu gì? Thôi, làm prequel thôi. Nhưng mà thực ra nó kết thúc trọn vẹn như vậy cũng không nên làm thêm về những gì diễn ra sau đấy. Kiểu đến đây là end là đã quá trọn vẹn rồi ấy.
Cẩn thận, lại có 16/2 à? Xong chill lại biến chất. Cầm mic lên và hát. Nhảy nhót nhảy nhót. Thôi gác lại cây kiếm và cầm cây mic lên thôi chứ còn gì nữa. Thời bình đã đến rồi, không ai còn cần vũ khí làm gì nữa. Giờ cái chúng ta cần là tiếng hát. Ủa mà có after credit không vậy? Có à? Không skip được thôi. Tôi ngồi đợi tí vậy. Ấn X để tua. Từ xem có staff người Việt nào. Steve Nguyễn. Xong tự nhiên nhìn trong này thấy có Sú Nì Nguyễn. Sú Nì Nguyễn. Anthony Lê. Lê chưa chắc. Nguyễn thì không lệch đi đâu được. Heiki Phạm Dần. Senior QA Lead. Bản tiếng Đức. Vừa nhìn thấy. À không phải. Platinum Games này. Khá chắc kèo là Platinum làm mấy cái phần icon battle của Titan Bahamut. Toàn game bắn máy bay. Ô có Luminous Studio cũng giúp này. Luminous Production. Ôi, bài này hay đấy. Voice actor. Ôi vãi. Giọng lồng tiếng cho bản tiếng Nhật nhiều vậy.
Studio bay màu ra mà nhỉ? Thì nó bay, nhưng mà cái hồi còn đang phát triển thì chưa bay, mới bay sau Forsaken mà. Nhầm, Forspoken, lộn. Third Party Contractor, ACT. Đây là mấy cái bên thứ ba, chắc là gia công art. Animation Coffee. CG Studio. Ôi, mình cũng thích cái bài này. Nói chung nhạc 16 nhiều bài hay. Eidos sang 2. Eidos cũng có studio làm art à? Epic Games International. Elite. Cái này lên PC lại lên Epic Store rồi. Epic Store Day 1. Không thấy nhân sự người Việt nào nữa nhỉ? Đoạn này hay thế. Shotcan Studio. Nhiều bên thứ ba nhỉ? Tour nãy giờ chưa hết luôn. Tô E nhìn thoáng qua cái tưởng cô E. Có Virtus này. Virtus là công ty mình. Đây thì chắc là cũng có vài người, cũng có vài nhân sự người Việt. Từ từ. Cozy Fox viết lời. Bài My Star. Hóa ra bài đấy là My Star chứ không phải là Stargazing.
My Star là bản tiếng Anh à? Teo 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 teo. Thế là đúng là game này 100% không có CGI. Every time. Will you light it? Yes, Mother. Không bật lo được. Come on. Không. Bây giờ thế giới không còn phép thuật nữa rồi. Have you been reading that silly story again? Magic belongs in fairy tales, and fairy tales don't boil kettles. Đây là thời đại kiểu rất lâu sau. See? Well done. Khi mà tất cả những cái câu chuyện về icon chỉ còn là trong truyền thuyết. Giờ tất cả mọi người phải học cách sống mà không có magic. Right. Right, let's play the saint in the secretary. No, I don't want to be Madu. What do you want to play then? What of the... Joshua Rossfield viết. Again? Right. If I get to be a freak. Right. Như trong game Joshua cũng nói là muốn viết một quyển sách. It says so. But where one journey ends. Lại cái kiểu teasing của FF14 ấy. Nó không viết vế sau à? Xong game rồi. New Game Plus is now available from the title screen. Allow you to start a new game with the player. FF mode. Ok. Thôi, xong rồi nha mọi người. Thế là kết thúc series mất chất 16 ở đây. May quá, kết thúc đúng cuối chủ nhật mà không bôi ra thêm một ngày nữa. Để nghĩ xem là mình sẽ xếp hạng con game này như thế nào. Lần trước là sau khi chơi xong Endwalker hay là Shadowbringer gì đấy, mình đã để FF14 ngay sau FF9 đúng không? Nhưng mà thực ra bây giờ nghĩ lại cái ending của Endwalker an toàn quá. Coi đến đoạn ending thì không tạo được cảm xúc như 16. Kiểu phải lâu lắm rồi, phải rất lâu rồi mình mới thấy kiểu bị xúc động vì một cái ending game. Cũng hơi khó xếp hạng. Nói chung là mình sẽ để 16 vào một trong những con FF mà mình thích nhất, nhưng mà mình sẽ không xếp hạng được. Sẽ có 9, 12, 14, 16. Fan gạo cội kiểu gì mà toàn thích game ra sau FF10 vậy? Fan mất chất mẹ rồi.
Hơn 8 với 13 chứ. Hơn chứ. FF8 là cái game mình ghét nhất. Mặc dù nó là game FF đầu tiên mà mình chơi. Thôi, fan gạo cội thì mất chất cũng đúng thôi. Này fan phong trào chơi thôi chứ biết sao rồi. Ok, thôi, thank you mọi người theo dõi nhá. 12:30 rồi, mai bắt đầu tuần mới. Thank you mọi người. Hẹn gặp lại trong các game tiếp theo không biết là bao giờ. Thế nha, bye bye.